Xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình chia sẻ tới tất cả các bạn về cách chọn thiết bị như máy hàn Nhật DVR. Thì trên thị trường thì nó rất nhiều dòng máy hàn Nhật DVR. Đấy, ví dụ như trên tay mình đây là máy hàn Nhật DVR là Rupai. Đấy, cái thứ nhất như mọi người nhìn thấy đây đó là cái màn hình điện tử rất dễ nhìn. Thì như ngoài thị trường ấy, thì có dòng máy hàn thì nó chỉ có nút xanh và nút đỏ đây. Thì lúc đó thì mọi người không thể nào biết được là nhiệt độ mình đang hàn nó là bao nhiêu độ. Đấy. Đấy. Cái nên là rất là khó để mình điều chỉnh khi với các cái dạng ống đường kính lớn hay là độ dày lớn hay là độ dày ống mỏng. Đấy. Còn đối với cái máy hàn mobile ấy, thì nó có cái nút điều chỉnh độ đây. Ví dụ như là mình hàn cái ống mỏng ấy, mình để 260 độ. Đấy, chẳng hạn tầm đấy là phù hợp. Ví dụ ống dày hơn một chút nữa. Đấy, dày hơn một chút nữa mình để 270 đến 275 độ. Đấy, và có thể hơn một chút thì mình nên sử dụng đó là cái máy hàn Rupai, bởi vì nó có cái điều chỉnh nhiệt độ phù hợp với hàn với tất cả các dạng ống. Thứ hai nữa thì khi mọi người mua máy, mọi người để ý thêm một cái phần cổ của máy hàn này. Đấy. Trên thị trường có cái dòng máy hàn Nhật ấy, thì phần cổ của nó này. Đấy, thì phần cổ và cái đĩa gần cái đĩa Nhật này thì nó rất là mỏng. Đấy, rất là mỏng khi mọi người hàn ấy, phần ra ví dụ như người ta không chỉnh ấy thì nó mỏng như mọi người như là hàn mọi người dính, hoặc là trong quá trình hàn nó dính, hoặc là nó lăn tay ấy, thì nó hay yếu cái phần cổ này, nó hay bị gãy là một. Thứ hai nữa nó hay bị đứt dây, khi yếu quá thì nó sẽ nghiêng vẹo này nhiều lần, nó sẽ đứt dây vị trí này. Đấy. Thứ ba nữa thì mọi người chú ý cho mình là khi mà mua cái máy hàn ấy, mọi người để ý là cái phần đĩa nhiệt này là nó bị sơn này, nó bóng thì nó không bao giờ mình dính bẩn lên thứ này, nó khó khi mình hàn nó bẩn như thứ này, dính nhựa như thứ nó khói. Đấy, đây là mọi người lựa chọn là cái phần đĩa nhiệt này nó trắng một lớp bóng. Đấy, thì nó không phải chống dính, nhưng mà chống dính đấy. Đấy, thì mọi người chú ý. Đấy, ví dụ như là bây giờ mình đang trên tay mình đây đang có một cái mẫu hàn mình có lấy ở công trình về đây, thì là cái lỗi là nó to, nhiệt để cao quá dẫn đến cái vấn đề là nó bị quặp vào đầu, nó giảm đầu chảy. Đây, ví dụ mình đang có đường kính trong 25, đường kính trong khoảng 20 chẳng hạn, nhưng bây giờ nó chỉ cần có vào tầm 15 thôi. Đấy, nó nhỏ. Đấy, nó giảm đầu chảy đi. Đấy. Bởi vì sao? Bởi vì nhiệt độ cao quá. Khi mọi người hàn ấy, thì đối với cái máy hàn thị trường ấy, phần đa là không có cái điều chỉnh nhiệt độ này, cho nên là khi mình hàn nó mỏng đây là 10 chẳng hạn, thì nhiệt độ nó cao quá thì mọi người nó xảy ra chăn này, nó nhúng cái đầu hống này đi. Đấy, nhúng đầu hống này thì cái tình trạng nó bị cọp đầu bên trong. Khi mọi người cho mọi người hàn ấy, ít ai cắt ở bên trong để kiểm tra. Giờ đây là mình cắt ra kiểm tra thì nó bị bẹp và nó cọp giảm dần tất cả. Và khi mọi người mà sử dụng cái máy hàn là có cái nút điều chỉnh nhiệt độ này thì nó phù hợp với tất cả các giải ống. Ví dụ mở của mình sẽ giảm nhiệt độ, ví dụ dày nó tăng nhiệt độ lên. Đấy, ví dụ như bây giờ đang là 260 độ thì hiện tại là 260, bây giờ mình tăng lên. Đấy, mình tăng lên là 270 độ. Đấy, mình tăng lên 270 độ. Đấy, khi nhiệt độ nó 270 độ, ví dụ mình đang hàn ở trên tay mình đây, nó là ống 25. Đấy, thì bây giờ mình sẽ hàn cho mọi người vẫn là cái ống 25, cái này là ống 25 để nhiệt độ 270 độ. Thì khi nhiệt độ 270 độ ấy, thì mọi người hàn trăm mối sẽ như phải trăm luôn. Đấy. Còn đối với cái máy hàn trên thị trường mà nó không hiển thị cái nhiệt độ như này này, đấy, thì mọi người không thể nào xác định được là hiện tại mình đang hàn ở nhiệt độ bao nhiêu. Đấy, có trường hợp ví dụ như là nhiệt nó chập điện nó chập chờn chẳng hạn, thì lúc đấy thì nó sẽ không bán nhiệt độ, có khả năng là nhiệt độ chưa đủ chẳng hạn, hoặc là khả năng là nhiệt độ nó quá chẳng hạn, mình không biết được là nhiệt độ mình đang hàn bao nhiêu, nên không điều chỉnh được là cái mối hàn của mình hàn. Ví dụ như ống nó mỏng quá, mình hàn nó cao quá, nó sẽ xảy ra cái tình trạng như vừa rồi đấy. Đấy. Còn bây giờ mình để nhiệt độ 270 độ mình hàn luôn. Đây, như 270 mình để đây khoảng độ 35 giây. Đấy, mọi người rút ra. Đây, mọi người xem nó rất là đẹp, bởi vì cái mối hàn này nó sẽ tầng rất là đẹp. Đấy, đều đẹp luôn. Trong đó bây giờ mình cắt luôn vậy đấy. Thì cắt luôn đây. Rất là đẹp luôn mọi người không? Đấy, khi mọi người để nhiệt độ mà nó đúng ấy, đúng quy định ấy, thì là mới hàn trăm mối đều như ở trong luôn. Đấy, thành lớp này luôn. Đấy, mọi người xem này, cái mối nhiệt độ cao quá này, mối nhiệt độ cao quá và mối nhiệt độ thích hợp thì nó khác nhau hoàn toàn.
Chính vì vậy cái vấn đề mà máy hàn ấy mà nó có cái nút điều chỉnh cái độ này rất là trong quá trình mình hàn hay mình sẽ bắt được cái nhiệt độ hàn. Và rồi mình cũng vừa chia sẻ cách chọn máy hàn và hướng dẫn bây giờ thì đấy, mọi người có thể tham khảo thêm. Xin chào các bạn.